Chào các bạn, khi mà mình tìm kiếm từ khóa biển hồ thì kết quả ra khá là nhiều. Trong đó có biển hồ là hồ nước ngọt tự nhiên nằm ở phía tây bắc của Pleiku, được mệnh danh là đôi mắt Pleiku. Biển hồ cũng là tên của một xã ở đây. Nhưng biển hồ chúng ta đang đề cập đến là biển hồ ở Campuchia, hay còn gọi là hồ Tonle Sap. Đây là một hồ nước ngọt ở phía tây bắc của Campuchia. Hồ này thì thông với sông Mekong thông qua một dòng sông chính là sông Tonle Sap và hợp lưu tại thủ đô Phnom Penh. Tonle Sap có nghĩa là hồ nước ngọt lớn và người Việt gọi một cách hình ảnh đó là biển hồ. Gọi là biển hồ cho thấy tầm vóc rộng lớn của hồ nước này, khiến nhìn bên này sang bên kia thì chẳng thấy bờ đâu. Đôi khi còn gọi là hồ hải. Tonle Sap chính là hồ nước ngọt lớn nhất của Đông Nam Á, cũng như là một trong những hệ sinh thái đa dạng và phong phú bậc nhất ở trên thế giới. Hồ đã được UNESCO xác định là khu dự trữ sinh quyển vào năm 1997 nhờ tính đa dạng sinh học rất cao. Trong thế kỷ 21, hồ và những hệ sinh thái xung quanh đang chịu áp lực ngày càng tăng từ nạn phá rừng, phát triển cơ sở hạ tầng và biến đổi khí hậu. Vậy hồ này lớn ra sao và tại sao người Việt lại mưu sinh tại đây? Diện tích của hồ Tonle Sap thì thay đổi tùy vào mùa mưa thì khác, mùa khô thì khác. Thường có một con số được đưa ra đó là vào mùa khô chỉ khoảng 2.500 km vuông và người ta nói rằng độ sâu chỉ khoảng 1 mét, tức là sâu có khi là chỉ sâu hơn mấy cái chỗ du lịch kiểu Bái Đính các thứ mà chúng ta hay đi một tí. Vào mùa mưa bắt đầu từ tháng 6, thay vì sông Tonle Sap rút nước từ hồ ra sông Mekong thì sông sẽ chảy ngược dòng, tiếp nước vào hồ, khiến mực nước hồ dâng cao, tăng diện tích lên đến khoảng cả hơn 20.000 km vuông. Với lượng nước đó, hồ có thể sâu từ 9 đến 14 mét, làm ngập lụt đồng ruộng và cây rừng ở trong khu vực. Vùng ngập nước biến thành nơi sinh sản lý tưởng của nhiều loài cá nước ngọt. Tháng 10 thì nước lại rút theo sông Tonle Sap để ra sông Mekong. Như vậy là diện tích thì không cố định. Vì địa thế đặc biệt với hệ thống thủy văn đổi dòng 2 lần mỗi năm, hồ Tonle Sap là một trong những hồ nước ngọt có hệ sinh thái đa dạng và rất phong phú. Biển hồ Campuchia nuôi sống hàng triệu người và cung cấp phần lớn sản lượng cá nước ngọt cùng khoảng 60% lượng chất đạm cho người dân Campuchia. Đây được coi là một trong những kho cá nước ngọt khổng lồ nhất trên hành tinh. Các nhà khoa học ghi nhận nơi đây có hơn 300 loài cá, trong đó có nhiều loài cực kỳ độc đáo, kích thước khổng lồ hoặc có tập tính gần như là không giống với bất kỳ loài nào ở Đông Nam Á. Nổi tiếng nhất có lẽ là cá tra dầu sông Mekong, một trong những loài cá nước ngọt lớn nhất hành tinh. Có con dài khoảng 3 mét, nặng hơn 3 tạ, tức là tương ứng với một con bò. Điều thú vị là dù khổng lồ như vậy, nhưng nó gần như ăn thực vật và sinh vật phù du, chứ không phải là những loài cá giữ săn mồi. Người dân quanh biển hồ xem việc bắt được cá tra dầu giống như là việc trúng số, vì một con đủ nuôi cả làng ăn nhiều ngày. Một quái vật nước ngọt khác đó là cá đuối nước ngọt khổng lồ sông Mekong. Đây được xem là một trong những loài cá nước ngọt lớn và kỳ lạ nhất thế giới. Loài này có thể rộng hơn 2 mét và nặng tới vài trăm cân. Nhiều nhà nghiên cứu từng xem vùng sông Mekong, biển hồ là nơi còn sót lại hiếm hoi trên thế giới mà những con cá đuối khổng lồ kiểu này vẫn tồn tại ngoài tự nhiên. Ngoài ra còn có những loài rất đặc trưng như là cá lóc bông khổng lồ, cá hô Mekong được ví như là vua cá chép Đông Nam Á, hay cá linh, loài cá nhỏ bé nhưng gắn liền với mùa nước nổi và văn hóa ẩm thực Campuchia cũng như miền Tây của nước ta. Nhìn vào biển hồ thì một câu hỏi được đặt ra đó là biển hồ này khi nào thì cạn? Nhiều năm qua, có một quan điểm khá phổ biến cho rằng biển hồ của Campuchia đang bị bồi lấp nghiêm trọng do phù sa từ sông Mekong đổ vào quá nhiều. Nghe thì cũng rất là hợp lý, vì ai cũng nghĩ phù sa tích tụ hàng nghìn năm thì hồ sẽ ngày càng nông đi. Nhưng thực tế các nhà khoa học đã nghiên cứu địa chất và trầm tích cho thấy câu chuyện lại hoàn toàn khác. Các nghiên cứu về lõi trầm tích dưới đáy hồ cho thấy tốc độ lắng đọng của phù sa ở biển hồ thực ra rất thấp, chỉ khoảng 0,1 đến 0,16 mm chứ không phải là cm mỗi năm trong suốt hơn 5.000 năm qua. Con số này nhỏ đến mức gần như rất chậm nếu so với tốc độ bồi lấp ở nhiều dòng sông khác trên thế giới cũng như là nhiều hồ khác trên thế giới. Nếu lấy mức 0,1 mm một năm, phải mất tới 10 năm thì hồ mới dày thêm khoảng 1 mm trầm tích. Điều đó cho thấy nguy cơ biển hồ bị lấp cạn nhanh do phù sa là điều không thực sự có cơ sở khoa học mạnh. Thực tế thì phù sa lại chính là một phần cực kỳ quan trọng giúp hệ sinh thái của biển hồ tồn tại. Mỗi mùa mưa, nước từ sông Mekong chảy ngược vào hồ qua sông Tonle Sap, mang theo lượng bùn lớn, khoáng chất và chất hữu cơ. Và chính lớp phù sa này nuôi dưỡng hệ thực vật ngập nước, rừng ngập quanh hồ và đặc biệt là nguồn cá khổng lồ của Campuchia. Nó giống như một lá phổi sinh học của lưu vực sông Mekong, nơi nước lên, nước xuống liên tục, giúp chất dinh dưỡng được luân chuyển thay vì bị tù đọng. Ở đây là có nhưng mà nó luân chuyển thay vì bị tù đọng. Không chỉ vậy, dòng phù sa còn giúp duy trì cấu trúc tự nhiên của hồ.
Nếu lượng phù sa và dòng chảy bị suy giảm quá mạnh do đập thủy điện hoặc các công trình kiểm soát nước ở thượng nguồn, hệ sinh thái ở biển hồ thực sự đối mặt với nguy cơ lớn. Thế nên bây giờ người ta mong phù sa chứ người ta không sợ phù sa. Giờ hãy nói đến câu chuyện của những người Việt Nam ở biển hồ Campuchia. Người Việt Nam ở biển hồ Campuchia thực ra không phải mới xuất hiện vài chục năm gần đây, mà nhiều cộng đồng đã có lịch sử hơn một thế kỷ. Phần lớn họ là hậu duệ của những gia đình ngư dân sống dọc vùng đồng bằng sông Cửu Long như là An Giang, Đồng Tháp, Bạc Liêu, Cà Mau, rồi theo dòng Mekong ngược lên Campuchia để đánh cá và buôn bán. Lý do rất đơn giản, nơi nào nhiều cá thì nơi đó có người đánh cá. Mỗi năm hệ sinh thái này từng cung cấp hàng trăm nghìn tấn cá, nuôi sống hàng triệu người. Với những người dân chài, nơi nào nhiều cá thì nơi đó có cơ hội sống sót. Vì vậy rất nhiều người Việt Nam đã dựng nhà nổi, sống lênh đênh luôn trên mặt nước. Ngoài yếu tố mưu sinh, còn có yếu tố lịch sử. Thời Pháp thuộc, Việt Nam, Campuchia, Lào cùng nằm trong liên bang Đông Dương nên việc di chuyển khá dễ dàng. Người Việt từng là một trong những cộng đồng lao động quan trọng tại Campuchia, làm nghề đánh cá, buôn bán, thợ thủ công, vận tải sông nước. Sau các biến động chiến tranh, đặc biệt thời kỳ Khmer Đỏ, nhiều cộng đồng đã tan tác nhưng vẫn còn những nhóm quay lại biển hồ vì họ không còn đất đai hay chỗ nào khác để bám lại. Thế thì số lượng người Việt ở biển hồ đông đến mức nào? Có thời điểm cộng đồng người gốc Việt tại Campuchia lên đến hàng trăm nghìn người sinh sống tại biển hồ. Riêng quanh biển hồ Tole Sap đã có những người sống tại các làng nổi. Ở nhiều làng nổi, người gốc Việt chiếm tỷ lệ lớn, có nơi khoảng 30-40% dân số. Họ sống chen lẫn với người Khmer, người Chăm Hồi giáo và những cộng đồng đánh cá khác. Cả một thế giới nổi hình thành trên mặt nước, nhà nổi, trường học nổi, quán tạp hóa nổi, trạm xăng nổi, nhà thờ nổi. Tuy nhiên vài năm gần đây, số lượng đã giảm đáng kể. Chính quyền Campuchia đã siết chặt quản lý cư trú trên biển hồ, đồng thời yêu cầu nhiều làng nổi phải di rời, lên bờ hoặc là chuyển nơi ở. Một phần người Việt quay về Việt Nam, phần khác tiếp tục sống bấp bênh ở các khu ven hồ. Nhưng lại có một vấn đề nảy sinh, đó là họ có mang quốc tịch Việt Nam hay là mang quốc tịch Campuchia. Đây chính là phần đau lòng nhất trong câu chuyện biển hồ. Rất nhiều người gốc Việt ở đây rơi vào tình trạng không có quốc tịch rõ ràng. Họ không có giấy tờ Campuchia đầy đủ nhưng cũng không còn giấy tờ Việt Nam. Có những gia đình đã sống vài thế hệ nhưng con cháu sinh ra vẫn không có giấy khai sinh hợp pháp. Về mặt pháp lý thì cộng đồng này rất phức tạp. Một số có quốc tịch Campuchia, một số có giấy tờ Việt Nam cũ, một số có thẻ ngoại kiều, nhưng rất nhiều người gần như vô danh trên giấy tờ. Điều này khiến họ gặp vô số những khó khăn. Không thể mua đất, không dễ học hành lên cao, khó xin việc chính thức, khó tiếp cận với y tế và phúc lợi, cũng như khó di chuyển một cách hợp pháp. Có những đứa trẻ nói tiếng Việt không sõi, tiếng Khmer cũng không hoàn toàn thành thạo, lớn lên giữa mặt nước và gần như cảm thấy mình chẳng thuộc hẳn với nơi nào. Cuộc sống của nhiều gia đình gốc Việt ở biển hồ cũng rất nghèo và cô lập. Họ sống chủ yếu bằng nghề chài lưới, nuôi cá, buôn bán nhỏ. Mùa nước nổi thì còn dễ kiếm ăn, nhưng mùa khô nước rút mạnh, nhiều làng nổi gần như bị cô lập giữa bùn và cạn. Dù vậy thì nhiều cộng đồng vẫn giữ được những nét văn hóa Việt Nam. Trong các làng nổi vẫn có những người nói giọng miền Tây, có bàn thờ tổ tiên kiểu Việt Nam, có những món ăn Nam Bộ, có Tết Nguyên đán, có chùa Việt và lớp học tiếng Việt. Có thể nói, người Việt ở biển hồ giống như một cộng đồng trôi nổi giữa hai thế giới. Họ gắn bó với Campuchia bằng cuộc sống hàng ngày, nhưng ký ức và văn hóa thì vẫn hướng về Việt Nam. Và suốt nhiều thế hệ, mặt nước biển hồ vừa là nơi nuôi sống họ, vừa là nơi giữ họ trong một cuộc đời lênh đênh rất khó để cập bến. Hãy nhìn ra thế giới có những biển hồ như vậy hay không? Thì trên thế giới có nhiều hồ nước ngọt rất lớn, có thể gọi là biển hồ cũng được, như hồ Victoria ở châu Phi, hồ Baikal ở Nga, hay một cái hồ rất nổi tiếng ở châu Mỹ, đó là hồ Titicaca ở Nam Mỹ. Nhưng nếu xét về cơ chế hoạt động thì biển hồ ở Campuchia gần như là trường hợp độc nhất. Điểm đặc biệt nhất của Tole Sap là hiện tượng dòng sông đảo chiều. Như đã nói, mùa mưa, nước sông Mekong dâng cao, chảy ngược vào hồ qua sông Tole Sap, và mùa khô, dòng nước lại đổi hướng, chảy ngược từ hồ về sông Mekong. Cả hồ giống như một trái tim nước khổng lồ của Đông Nam Á. Nếu tìm nơi có nét tương đồng thì hồ Titicaca ở Peru và Bolivia có lẽ là gần giống nhất, như là gần giống với mặt đời sống con người. Tại đây cũng tồn tại những cộng đồng sống nổi trên mặt nước hàng trăm năm, dựng nhà và đi lại bằng thuyền như các làng nổi của người Việt và người Khmer ở biển hồ. Trong khi đó hồ Victoria ở châu Phi lại giống biển hồ Tole Sap ở vai trò vựa cá, nuôi sống hàng triệu ngư dân quanh hồ. Còn hồ Chad ở Trung Phi có đặc điểm diện tích thay đổi mạnh theo mùa, giống kiểu co giãn của biển hồ khi nước lên xuống. Tuy nhiên, hồ Tole Sap vẫn rất đặc biệt vì nó không chỉ là hồ nước ngọt mà còn là một phần của cả hệ thống sông Mekong. Hồ này hoạt động như một bể điều tiết tự nhiên khổng lồ. Chính vì vậy, nhiều nhà địa lý xem biển hồ
không đơn thuần là một cái hồ mà là một hệ điều hòa sinh thái tự nhiên cực kỳ hiếm có của cả khu vực Đông Nam Á, và nó cũng gắn liền với nhiều thế hệ người Việt Nam. Cảm ơn vì đã dành sự quan tâm theo dõi cho video. Cảm ơn các bạn đã dành sự đồng hành cùng Hải Thanh Story đi qua những vùng đất, khám phá những điều mới. Đừng ngần ngại, hãy để lại những góp ý và xin được hẹn gặp lại.